Xin chào cả nhà, Emi đây. Video clip ngày hôm nay sẽ là review những app chỉnh hình yêu thích của Emi. Lý do có clip này là bởi vì là gần đây thì có rất nhiều bạn khen là Facebook này với Insta của Emi có nhiều hình đẹp quá. Ai mà chưa theo dõi Emi ở trên Facebook và Insta thì follow nhá, thử xem là hình có đúng đẹp như là mọi người comment hay không. Thực ra thì hình đẹp thì tất nhiên là quần áo cũng phải đẹp rồi nè, rồi bản thân mẫu thì cũng phải hơi đẹp đẹp nè. Ngoài ra thì việc là mình bố cục như thế nào và chỉnh hình như thế nào sau đó vô cùng quan trọng. Và trong video clip này thì Emi sẽ review những app mà Emi thường sử dụng cũng như là cách sử dụng. Mọi người cùng đón xem nhé. Mà trước đó đừng quên subscribe YouTube channel của Happy Skin để chúng ta cùng celebrate 500.000 subscriber vào cuối năm nay nha, please. Nguyên tắc đầu tiên của Emi đó là không bao giờ chụp hình bằng app mà sẽ chụp bằng cam thường. Bởi vì là đôi khi mà chụp bằng app ảo quá rồi ấy, sau đó sửa lại rất là khó. Mà chụp bằng cam thường thì nên chọn những thiết bị mà tốt một chút xíu. Ví dụ như là điện thoại đời mới của iPhone này, của Samsung này, hoặc là một số những máy ảnh xịn xịn. Nguyên tắc thứ hai, nếu mà bối cảnh quá rối rắm và không đủ đẹp ấy, thì nên chọn chụp bằng chế độ chân dung, tức là chế độ portrait. Nguyên tắc thứ ba, để cho người trong chúng ta như là siêu mẫu khi mà chụp toàn thân ấy, thì thay vì là chụp xuôi như thế này thì các bạn hãy thử chụp ngược. Bởi vì là một trong những lỗi rất là hữu ích của các điện thoại đó là khi mà, đặc biệt là điện thoại iPhone ấy, đó là khi mà chúng ta chụp ngược như thế này thì bằng một cách nào đó thì tỷ lệ phần chân ở phía dưới rất là dài. Nên là thay vì hồi ngày xưa em cứ phải dùng mây tu để mà kéo chân, thì bây giờ khi mà chụp ngược như thế này thì khỏi cần phải kéo chân luôn. Chân cũng đã dài hơn so với cả bình thường rồi. Cả nhà nhớ này, một cái tỷ lệ chuẩn ấy, đó là chia cơ thể của chúng ta ra làm 6 đầu. Tức là ngoài cái đầu này ra, nếu phần ở phía dưới của chúng ta mà dài tương đương với 5 đầu thì đấy là tỷ lệ của một siêu mẫu. Nên là rõ ràng nếu chúng ta không phải là siêu mẫu thì chúng ta sẽ phải kéo phần phía dưới ra cho nó dài hơn một chút xíu. Nhưng mà không cần thiết là phải đến 5 đầu đâu. Chúng ta chỉ cần là kéo dài hơn một tí thôi là người của chúng ta đã rất là thanh thoát rồi. Nguyên tắc cuối cùng đó là phải thực hành rất nhiều để có thể làm chủ được cơ thể, làm chủ được ánh mắt, làm chủ được nụ cười và body language, ngôn ngữ cơ thể. Bởi vì nếu mà chụp hình ấy, lúc nào chúng ta cũng chỉ có một vài những pose cơ bản như thế này, chúng ta cảm thấy căng cứng, rồi tay của chúng ta cũng không được thoải mái, vai cũng không thoải mái, nụ cười gượng gạo thì chắc chắn không thể có một bức hình đẹp được. Nên là chúng ta phải tập cách làm quen trước. Một mẹo của Emi đó là khi mà Emi chụp hình, Emi thường tưởng tượng rằng là máy ảnh hoặc là điện thoại trước mặt mình là một người mà mình rất là yêu quý, hoặc là một người mình rất là thân quen. Tự nhiên lúc đấy Emi cảm thấy là dễ chịu hơn rất là nhiều và sẽ có những biểu cảm dễ thương, giống như là tự nhiên mình hay làm với người đó. Một bí quyết thứ hai nữa đó là nếu giả sử một hôm đấy tóc không đẹp này thì chúng ta đội nón này, hoặc là mắt mà chưa kịp make up đẹp gì hết ấy, chúng ta có thể đeo kính này, hoặc là chúng ta biết là cái góc mắt này của chúng ta đẹp này thì chúng ta nghiêng một chút xíu, và chắc chắn là trong những trường hợp đó thì chúng ta sẽ có một bức hình đẹp hơn so với bình thường. App chỉnh hình yêu thích của Emi mà cũng là một trong những app đầu tiên mà Emi sử dụng đó chính là VS Cocam. Cái mà Emi thích của VS Cocam ấy đó là vô cùng nhanh gọn, đơn giản. Bởi vì đã có những chế độ sẵn rồi, đôi khi chúng ta không cần phải chỉnh chi tiết. Chúng ta chỉ cần chọn một filter mà chúng ta yêu thích là đã có một kiểu ảnh chuẩn Instagram. Đấy, cái mà Emi thích thứ hai đó là khi mà dùng VS Cocam ấy thì chúng ta hoàn toàn có thể chỉnh sửa bằng file RAW này. Và khi mà xuất ra file sau khi mà chỉnh sửa ấy, thì vẫn có một chất lượng rất là tốt và không bị compress, không bị nén lại quá nhiều. Ngày xưa thì Emi rất là hay dùng VS Cocam, và Emi dùng VS Cocam thì hơi lười, hầu như là ít khi chỉnh chi tiết, mà ngay lập tức thì Emi sẽ chọn một filter mà mình yêu thích. Thường đó sẽ là A6, A2, A4. Và nếu mà có liên quan đến người ấy, thì mọi người có thể sử dụng là S1 hoặc là S2. Sau khi mà chọn filter xong ấy, thường ở mức sẽ chỉnh ở mức khoảng tầm 50 hoặc là 60, mức 5 hoặc là mức 6 thì đó, cùng lắm là lên mức 8. Sau đó thì Emi sẽ ra ngoài, nếu cần phải chỉnh sửa gì thêm thì Emi mới chỉnh sửa về ánh sáng, hoặc là độ tương phản, hoặc là về mặt độ sắc nét sharpen. Nhưng mà về sau này khi mà Emi đã sử dụng những app khác rồi thì thường Emi sẽ chỉnh những cái chi tiết đó ở một app khác, đó là Lightroom. Lightroom là một app chỉnh sửa rất xịn sò của nhà Adobe Photoshop. Chính vì vậy nên là khi mà sử dụng thì mọi người thấy là các tính năng có vẻ nhiều hơn so với cả một app chỉnh sửa thông thường và rất chuyên nghiệp. Mọi người có thể chỉnh sửa file RAW nếu mà mua bản premium, và
Thậm chí nếu không mua bản premium á, mà khi mà xuất ra cũng giống như là VS CoCam, chất lượng hình rất tốt. Đối với app này thì sẽ không có filter, nên là thường em đi chỉnh sẽ chỉ dùng để là chỉnh chi tiết thôi. Còn nếu mà muốn hình cho lên Insta hoặc là hình mà màu cho nó đẹp ý, thì em đi sau đó sẽ chỉnh bằng một app khác nữa. Đối với cả Lightroom ý, thì mọi người chỉ cần là chọn một bức hình mà mình yêu thích, xong rồi sau đó ấy, thì thường cái cách mà em đi làm là em đi sẽ bật chế độ auto lên trước. Bởi vì là khi mà chế độ auto ấy, là phần mềm này đã tự chỉnh một số những thông số cơ bản rồi. Sau khi mà chỉnh chế độ auto xong thì em mới bắt đầu là chỉnh sửa lại để xem là mình có cần phải điều chỉnh gì thêm hay không. Thì em sẽ chọn ví dụ như là phần ánh sáng, exposure, contrast, highlight, shadow, white, black, mình chỉnh sửa lại theo ý của mình. Những bức hình nếu mà mọi người mà muốn trông cho Hàn Quốc ấy, thì thường nguyên tắc hình của Hàn Quốc thì em thấy rằng là contrast và highlight thường là sẽ giảm đi để bức hình không bị quá gắt. Khi mà giảm highlight và contrast thì tổng thể và chủ thể cũng sẽ hài hòa với nhau. Và mọi người có thể tăng exposure lên một chút xíu. Cái mà em thích ở phần exposure của Lightroom á, là nhìn trông không bị gắt, không bị lốp sáng và trông rất là tự nhiên, nhẹ nhàng. Chỉnh sửa một chút xíu một cũng rất là dễ. Trong phần color thì tùy theo gu của các bạn thôi. Ví dụ chẳng hạn như là nếu mà các bạn thích lạnh thì các bạn sẽ giảm cái temperature sang phía bên trái. Còn nếu mà các bạn muốn những cái bức hình ấm áp ấy, thì chúng ta có thể tăng sang phía bên tay phải. Và thường thì em sẽ thích hình mà có vibrant thì em sẽ chỉnh cho vibrant lên khoảng tầm 10 hoặc là 15. Nhưng mà sẽ không tăng saturation quá nhiều. Bởi vì là nếu mà tăng saturation quá nhiều thì em cảm giác là cái bức hình nó hơi bị nóng và hơi bị gắt quá. Có một tính năng của Lightroom mà em nghĩ là mọi người cũng sẽ rất yêu thích. Đó chính là tính năng đổi màu. Ví dụ như là đôi khi em đi chụp hình ấy, em thấy là có vẻ như là cái áo của mình màu nó không ăn nhập gì với background cả. Hoặc là tự nhiên ở background có một cái màu xanh của lá cây mà nó rất là rực rỡ, nhưng trong cái bức hình đấy thì cái màu xanh đấy nó lại cực kỳ off track, không liên quan. Trong trường hợp đó thì các bạn chỉ cần là vào phần color, xong chọn mix và chọn nút mũi tên như thế này. Rồi chọn màu mà mọi người muốn thay đổi. Đây, chọn mũi tên như thế này. Sau đó thì click vào màu mà mình muốn thay đổi. Và mình sẽ quay vòng vòng như thế này để thay đổi cái hue của màu đó. Ví dụ như là chẳng hạn như là bức hình này thì em thấy rằng là áo và style rất là mùa thu. Và em không muốn là có một màu lá xanh quá xanh, xanh ngắt như là mùa xuân. Thì em sẽ thay đổi hue xuống thấp hơn. Ví dụ như là âm khoảng tầm -40 hoặc là -30 thôi là thấy cũng ok rồi. Thì tự nhiên cái bức hình của chúng ta sẽ mang hơi hướng là vintage và rất là autumn. Combo mà em hay sử dụng nhất đó là sau khi mà chỉnh sửa chi tiết ở trong Lightroom hoặc là Snapseed xong thì sẽ qua Quick Shot để filter lại và làm như thế nào trông ảo ảnh hơn. Bởi vì là hoàn toàn trái ngược với cả Lightroom, ở trong Quick Shot thì cũng có một số những chỉnh sửa, một số những function để mà chỉnh sửa chi tiết, nhưng mà em lại cảm thấy là không được hiệu quả cho lắm, và màu sắc cũng không được đẹp cho lắm. Chưa kể là nếu mà chỉnh sửa quá nhiều ở trên Quick Shot ấy, thì em thấy là chất lượng của hình cũng sẽ bị giảm đi. Nên là đối với cả Quick Shot thì có một vài những tính năng cơ bản mà em rất hay dùng. Thứ nhất đó là Sky, tức là mình có thể thay đổi bầu trời. Và cách mà em thường hay sử dụng, ví dụ như là bức hình này nhá, thì nếu mà bầu trời sẵn có của bạn ấy thì mọi người sẽ thấy rằng là có rất là nhiều những vằn vện ở mây. Và đôi khi em cảm thấy là như thế thì khiến cho bức hình quá rối, bởi bản thân là chủ thể ấy, rồi đằng sau còn có người, còn có cây, đã rất là nhiều chi tiết rồi. Thì em sẽ muốn là một cái bầu trời quang quẻ hơn và sẽ chọn một cái bầu trời mà chỉ xanh ngắt, không hề có mây. Và cách mà Quick Shot cắt mây ra khỏi những cái background khác ấy, thì cũng khá là khéo léo, nên là hầu như thì cũng không bị quá ảo. Rồi sau đó thì em sẽ sử dụng filter. Và filter của Quick Shot rất nhiều filter đẹp, cực kỳ chuẩn Instagram. Mọi người có thể thử một vài những filter mà mình yêu thích và chọn ra những cái filter mà hay dùng nhất. Ví dụ như là em thì em rất là hay dùng ví dụ như là VB01 này, rồi NT05, NT05 này. Đấy là một số những filter mà em rất hay dùng. Muốn một cái màu mà cho nó nóng bỏng mà nó rất là Insta, rất là summer ấy, thì mọi người có thể dùng là TN02 hoặc là TN05. Đấy là những cái filter rất mùa hè, rất summer time.
Có một điểm mà em phải nói trước với cả các bạn ấy là hãy cẩn trọng, be careful với cả Quick Shot, bởi vì ở trong này có quá nhiều những tính năng khác nhau, rồi có rất nhiều những filter, rất nhiều những element mà đôi khi chúng ta sẽ bị tham. Chẳng hạn như là chúng ta sẽ muốn thêm flare, rồi chúng ta thêm đèn, rồi chúng ta thêm mây, thêm mưa, thêm rất nhiều thứ. Và đôi khi hoặc là thay đổi màu của một cái bức hình mà nó quá mức, nó trông nó sẽ không thật. Thì đối với Emmy thì giai đoạn đầu Emmy cũng bị lạm dụng những cái như thế, nhưng sau này thì Emmy tiết chế lại. Hầu như Emmy sẽ chỉ sử dụng Quick Shot để mà xử lý trời này, hoặc là xử lý về mặt màu sắc thôi. Emmy cố gắng là không bổ sung quá nhiều những chi tiết vào trong bức hình, hoặc là thay đổi màu sắc một cách quá dị thường, vì lúc đấy Emmy thấy là nó không còn tự nhiên nữa, và đôi khi bức hình của chúng ta đối với Emmy là không còn đẹp. Thực ra nếu không dùng Lightroom mà dùng Quick Shot luôn thôi cũng được. Mọi người hoàn toàn có thể vào phần Adjust, và trong này thì cũng có khá là nhiều những nút để mà chỉnh về ánh sáng, rồi độ tương phản, rồi mức độ vibrance của bức hình, shadow, highlight, saturation, temperature. Chỉ có là Emmy cảm thấy nó không đẹp bằng khi mà Emmy sử dụng Lightroom thôi. Phần mềm tiếp theo mà Emmy cũng rất hay sử dụng, đặc biệt đối với những bức hình chân dung, đó chính là Snapseed. Đây là một phần mềm với rất nhiều tính năng, và đôi khi mới sử dụng thì chúng ta cũng sẽ cảm thấy là hơi bị rối một chút xíu, bởi vì là quá nhiều tính năng, nhưng mà các bạn dùng nhiều thì các bạn sẽ quen thôi. Ok, ví dụ nhé, đối với cả phần mềm Snapseed này, cái mà Emmy thích nhất đó là dùng để chỉnh da. Bởi vì là chỉnh da của Snapseed thì vẫn đẹp mà không bị ảo như là dùng những app về D615 hoặc một số những cái app khác. Ví dụ như là một bức hình như thế này, nếu mà Emmy cảm thấy rằng là da chưa đủ đẹp ý, thì Emmy sẽ vào phần Tool và sẽ chọn chế độ là Portrait. Thì khi mà chọn vào chế độ Portrait ấy, thì nó sẽ có nhiều mức khác nhau. Ví dụ như là Spotlight 1, Spotlight 2, tức là khiến cho thường là khuôn mặt của chúng ta trông sẽ nổi bật hơn, hoặc là Smooth 1 hoặc là Smooth 2, tức là khiến cho da dẻ của chúng ta sẽ mịn màng hơn tùy từng cấp độ. Eye 1, Eye 2 tức là sẽ khiến cho mắt của chúng ta to hơn nếu chúng ta cần chỉnh, và thậm chí là có những combo, tức là tất cả mọi thứ cộng vào với nhau. Thường thì Emmy sẽ thích nhất, Emmy không muốn làm to mắt đâu bởi vì là trông nó sẽ ảo ảo ấy, thì Emmy thích nhất là chế độ Smooth 1. Khi mà chỉnh chế độ Smooth 1 ấy thì chúng ta có thể chỉnh chi tiết, ví dụ như là Face Spotlight chúng ta có muốn tăng lên hay không, rồi Skin Smoothing là đến mức độ như thế nào. Ví dụ như là bức hình này thì Emmy thấy là 30 cũng ok rồi. Face Spotlight thì có thể là tăng lên một chút xíu, khoảng tầm 10, để cho mặt của chúng ta được sắc nét hơn. Eye Clarify thì chúng ta thấy là có cần phải khiến cho mắt của chúng ta to hơn hay không, còn nếu không thì để không cũng được. Và cùng lắm thì Emmy có dùng thì cũng chỉ là thêm 5 hoặc là thêm 10 thôi, bởi vì không muốn là mình biến dạng thành một người khác ấy. Thực ra Snapseed có quá nhiều chức năng, nhưng mà thường thì Emmy không dùng hết đâu. Emmy chỉ tập trung vào một số những chức năng chính, ví dụ như là Portrait mà Emmy vừa nói. Cái thứ hai nữa là Tune Image. Tune Image thì giống như là Emmy cũng nói, giống như là chức năng Adjust ở trong Quick Shot, hoặc là chức năng Details ở trong Lightroom để chỉnh chi tiết về mặt ánh sáng, rồi mức độ tương phản và nhiều thứ khác nữa. Nhưng mà khi mà đã dùng Lightroom rồi ấy, thì Emmy thấy rằng là tốt hơn rất là nhiều so với cả dùng Snapseed hoặc là dùng Quick Shot ở khoản này. Nên là thường trong trường hợp đó thì Emmy cũng sẽ không dùng Tune Image của Quick Shot nữa, của Snapseed nữa. Và Emmy sẽ dùng thêm một chức năng nữa. Có một chức năng nữa mà Emmy cũng rất hay dùng, đó chính là Healing. Đây là một chức năng mà gần như là sẽ giúp chúng ta xóa đi những thứ không cần thiết ở background. Tất nhiên ý, xóa cũng không được quá đẹp đâu. Các bạn muốn đẹp ý, ví dụ nhé, trong bức hình này chẳng hạn, đúng không? Mà chúng ta thấy là cái chỗ này nó lổn nhổn quá, chúng ta không muốn thấy, thì chúng ta có thể dùng chức năng Healing và chúng ta sẽ xóa đi để không thấy quá nhiều những cái gỗ bàn ở phía dưới như thế này. Đó, thì trong lúc đó phần phía dưới này thành xi măng hết. Hoặc là nếu mà các bạn mà muốn xóa một cách trông nghệ thuật hơn ý, thì các bạn nên là zoom cái bức hình ra. Chẳng hạn như là zoom cái bức hình thật to ra, và sau đó thì chúng ta hơi tỉ mẩn một tí xíu, chúng ta sẽ xóa từng tí một ở trong bức hình đấy, thì đảm bảo rằng là trông nó cũng sẽ không bị lem nhem. Mà có thể mọi người cũng sẽ rất là yêu thích, đó chính là Facetune 2. Lý do là thứ nhất là Facetune 2 giúp chị chụp selfie rất là đẹp mà không bị ảo như là Wacom hay là B612. Em thực sự là em không thích Wacom B612 một chút xíu nào cả, bởi vì là khi mà mỗi lần mà chụp lên ấy thì em có cảm giác là mình bị biến dạng.
Còn đối với cả Facetune 2 thì nó vẫn duy trì được một nét tự nhiên và mọi người hoàn toàn có thể chỉnh sửa. Ví dụ như là muốn mức độ smooth, muốn mức độ là sáng của răng, rồi muốn những cái size của bức hình thay đổi như thế nào, ít hay nhiều ấy, mọi người có thể hoàn toàn chỉnh sửa trên này. Đây, ở đây là hình gốc. Rồi nếu mà muốn thay đổi một tí xíu thì chúng ta có thể, đấy, chỉ cần thêm một tí thôi là trông nó vẫn tự nhiên ấy, chứ nó không bị ảo ấy. Răng cũng thế, nếu mà cần răng rất là trắng, răng, ôi mẹ ơi trắng quá, rồi răng bớt lại, đấy, thì ngay lập tức là đã có một cái răng trắng hơn so với cả bình thường, một làn da đẹp hơn một tí xíu so với cả bình thường nhưng không bị ảo quá. Có một cái nữa mà mọi người cũng sẽ thích của Facetune 2 đó là nâng việc chỉnh sửa của chúng ta lên một tầm cao mới nhờ công nghệ AI và AR sẽ giúp là nhận diện khuôn mặt của chúng ta, tự detect luôn đâu là mắt, đâu là mũi, mồm, miệng, cằm, để sau đó nếu mà chúng ta cần phải chỉnh sửa ấy thì cũng rất là dễ. Thực ra Facetune 2 có quá nhiều những chức năng tuyệt vời. Ví dụ như là đây, bức hình này của Emmy chụp với cả Lan Khuê nhá. Mọi người hoàn toàn có thể retouch khuôn mặt. Ví dụ như là khiến cho mặt của Emmy bành ki quá, các bạn ấy sẽ tự nhận diện mặt của Emmy luôn. Xong rồi mình thay đổi jaw, mọi người có thấy không? Để tự nhiên trông mặt thon gọn không khác gì mặt của hoa hậu. Dạ, có cảm giác như là giảm được đến mấy ký luôn. Nhưng mà thường thì Emmy không mê những chuyện này vì Emmy chấp nhận là mình không được xấu, không được hoàn hảo lắm. Nên là với Facetune 2 hầu như Emmy rất ít khi động chạm đến mặt. Ví dụ như không khiến cho mình vi line hơn, không khiến mắt to hơn, không khiến mũi nhỏ hơn, không khiến những thứ đó. Chỉ có một số thứ sau mà Emmy hay sử dụng. Đầu tiên đó là chế độ retouch. Trong retouch thì mọi người sẽ có chế độ đó là làm trắng răng, whiten. Thì Emmy cũng khá là thích sử dụng chế độ này bởi vì là răng là trắng hơn một tí xíu thôi là trông khuôn mặt cũng đẹp hơn. Và ngoài ra thì Emmy hay sử dụng chế độ whiten này, cũng thay vì là để làm trắng răng thì sẽ làm trắng background. Đặc biệt khi mà Emmy chụp hình sản phẩm này, đôi khi background nó không đủ trắng, trông nó cứ kiểu như là bị màu cháo lòng ấy, nhìn không được sang, thì Emmy sẽ sử dụng chế độ whiten này và chùi hết background đi để khiến cho cái background trắng hơn so với cả bình thường. Đó, trắng thật là trắng lên, cực kỳ hữu dụng nếu mà mọi người áp dụng cho, ví dụ chẳng hạn như là chụp sản phẩm này, hoặc là đôi khi mà mình chụp mà mình muốn là theo một cái style mà nó Tây, thật là Tây ấy, chủ thể thì nổi bật hẳn lên, còn background là trắng ẩn ra, thì chức năng này sẽ rất là phù hợp. Nhưng mà nhớ nhá, là muốn chùi cho kỹ thì mọi người sẽ phải zoom cái hình ra, xong rồi mình chùi để mà đảm bảo rằng là sẽ không bị nhom nhem. Chức năng thứ hai ở trong phần retouch mà Emmy cũng hay sử dụng đó là hue. Cũng giống như là chức năng ở bên Snapseed thì hue này cũng sẽ giúp là mình xóa đi những thứ mà mình không muốn highlight. Nhưng mà cái khác biệt của hue này so với cả hue của Snapseed là hue này là nó sẽ làm mờ đi. Ví dụ mọi người sẽ thấy là nó làm mờ đi cái phần đằng sau, chứ nó không hoàn toàn thay đổi cái background của chúng ta. Còn healing ở bên Snapseed là nó giống như là patch ở trong Photoshop ấy, là mình sẽ đắp cái chỗ ở miếng ở chỗ này vào cái miếng ở chỗ kia và khiến cho là cả một cái background nó sẽ trở nên đồng nhất với nhau hơn. Chẳng hạn ví dụ như là ở đây là con đường, ở đây là có cái cây. Nếu mà sử dụng healing ở bên Snapseed ấy, thì mình sẽ dùng một cái miếng ở con đường, mình đắp rồi mình che cái cây đi nếu mình không muốn có cái cây ở đó. Còn hue ở bên Facetune 2 ấy, thì là mình sẽ khiến là cái cây nó mờ đi, chứ cái cây nó không biến mất. Nó sẽ biến mất, nhưng nếu mà nó biến mất thì cả cái khoảng đấy nó cũng sẽ mờ tịt đi rồi, tự nhiên mình thấy nó giống như kiểu nó bị out focus cả cái đoạn đó. Chức năng tiếp theo mà Emmy rất hay dùng ở trên Facetune đó chính là reshape. Chức năng reshape này sẽ khiến là chúng ta có thể thay đổi được kích thước của một số phần ở trên cơ thể. Và cái này thì nó rất là linh động. Chúng ta chỉ cần là ok, dùng 2 ngón tay của chúng ta kéo ra kéo vào như thế này thôi là cái phần đấy cũng sẽ thay đổi kích thước theo. Chẳng hạn ví dụ như là bức hình này nhá, lúc đấy mà Emmy đang đứng cạnh Lan Khuê đúng không? Và Emmy không để ý lắm nên là cái tay của Emmy ép vào người rất là rõ. Và khi mà ép vào mạnh quá thì sẽ khiến là cái bắp tay của chúng ta trông hơi to, trông thật là đô quá đi. Thế là Emmy muốn là trông mình thanh thoát hơn thì Emmy sẽ chỉnh sửa và sử dụng là chức năng reshape. Emmy sẽ phóng cái bức hình đấy to ra và xong rồi sau đó thì Emmy sẽ kéo cái phần bắp tay của mình lại để cho đấy, cái tay của mình trông có vẻ nhỏ hơn một tí xíu thôi, chỉ có tí xíu thôi ha. Tất nhiên là có thể là nó sẽ ảnh hưởng đến background một chút xíu, nó sẽ ảnh hưởng xung quanh là các bạn sẽ thấy chữ R và chữ Y ở đấy thì nó sẽ tròn mà nó hơi to ra so với cả bình thường. Nhưng mà
nhỏ lắm nên là hầu như là không ai zoom đến mức độ như thế cả. Và quan trọng là đạt được mục đích là cái bắp tay của Amy đã trở nên nhỏ hơn. Đó, nên là trông mình đủ thanh thoát để có thể post được bức hình này. Ngoài Lightroom thì một ứng dụng khác của Adobe Photoshop mà Amy cũng thường xuyên sử dụng trên điện thoại đó chính là PhotoFix. Nếu Lightroom thì chuyên về chỉnh sửa hiệu ứng và màu sắc của bức hình thì PhotoFix sẽ cho phép chỉnh sửa chi tiết của bức hình, ví dụ như là làm mịn da hoặc là loại bỏ những vật thể thừa không cần thiết ở trong bức hình mà không ảnh hưởng đến chất lượng của hình ảnh. Ngoài chỉnh bắp tay ra thì hoàn toàn là có thể sử dụng để chỉnh bụng hoặc là chỉnh eo. Ví dụ chẳng hạn như là hôm nào không để ý thế là đứng ưỡn hết cả bụng ra thì chúng ta có thể khiến cho bụng của chúng ta nhỏ hơn một tí, hoặc là eo 65 muốn xuống 56 thì cũng được luôn. Nhưng mà một lần nữa thì Amy cũng lại phải cực kỳ là cảnh báo các bạn là chúng ta rất dễ để trở thành con nghiện của các app chỉnh ảnh, nên là thôi mình chấp nhận đi là mình vừa đẹp vừa phải thôi, mình không cần phải đẹp perfect. Ví dụ chẳng hạn như là mình đang eo 70 mình xuống 65, 66 thì cũng được, nhưng mà đừng có xuống quá đà, bởi vì là trông như thế thì ảo lắm. Đôi khi người ta gặp mình ở ngoài người ta thất vọng tràn trề, phản tác dụng. Vậy là chia sẻ hết rồi, bao nhiêu bí quyết thì đã móc hết ruột gan ra để nói với cả mọi người rồi, cũng đã lộ chân tướng là Amy không được đẹp như là trong hình, ở ngoài xấu hơn. Nhưng mà thôi không sao, bởi vì là thực ra thì Amy nghĩ là khi mà chúng ta post một bức hình đẹp lên ấy, miễn là không quá khác so với cả chúng ta hàng ngày, thì chúng ta cũng thấy yêu đời đúng không? Chúng ta cũng thấy hạnh phúc hơn. Tự sướng như vậy trước đã. Và hy vọng là các bạn sẽ sử dụng những app này một cách nhuần nhuyễn để cuộc đời của chúng ta đẹp đẽ hơn, miễn làm sao đừng biến thành một con người khác ở trên mạng là được. Chúc các bạn sẽ luôn luôn có những khoảnh khắc thật là đẹp. Và nhớ đừng quên dõi theo Happy Skin và subscribe Happy Skin YouTube channel nha. Bye bye.